từ Edmonton đó, đây là Edmonton, nhưng mà từ cái chỗ Capital mình đi đến đây là hơn 4 tiếng đồng hồ lái xe, và có khi chạy 180 cây số giờ. Tương đương bên châu Âu. Thì mình tới một cái nơi nó gọi là Oil Sands Discovery Center, là cái nơi khám phá ra về vấn đề dầu ở trong cát. Thì bây giờ mình lên một cái xe bus để nó dẫn đi một cái tour để mình coi hay là khám phá cái gì mình không biết, thật sự chưa đến đây lần nào, bây giờ đi rồi mới biết. Nhưng mà phải mua ticket 6 người là 252 đồng. Tiền Canada đó lớn hơn tiền Mỹ á. Nhưng mà mệt quá, tại vì show mới vừa xong là lúc 12:30, lòng vòng xong về tới nơi là 1:30 rồi. Chuẩn bị xong là 4 giờ lên đường, tới đây là 9 giờ sáng. Bây giờ tổng cộng là 5 tiếng. Dòm thấy khờ là biết rồi. Cái bánh xe này đó là nặng, cái trọng lượng nặng nó bằng 2 con voi ở Phật Dâu luôn. Nó là đặc mà, nhưng mà tại sao mấy cái bánh xe bự mà nặng như vậy? Tại vì bánh xe này là một trong những cái bánh xe của cái chiếc xe lớn để mà xúc cát có dầu lên đó để mà khai thác đó. Thì từ cái chỗ dưới đất mà lên cái chỗ tài xế ngồi mà lái xe đó là cao 22 feet. Wow. Vậy sợ không? Xe lớn ghê không? Bánh xe phải nặng cứng. Một cái bánh xe gì mà nặng bằng 2 con voi. Đây là cái xe đó nè. Wow. Nhiều khi du khách đến đây đã ghé vô để chụp hình một điểm, mà phần lớn thấy mấy người già. Anh em mình trẻ sao? Mình đang trong một cái trail để đi vào một cái nơi trước kia là một cái hồ, và ở nơi đó ở dưới cũng có cát có dầu. Thì sau khi hãng Suncor lấy hết cái dầu cát lên thì không đổ cái cát mà đã lọc dầu xong trở lại. Đây là một cái thử nghiệm thứ hai, và giữ cái hồ nước nó được trong sạch và bắt đầu sinh vật sinh sôi nảy nở sinh sống. Và những con vật hồi xưa nó không sống thì bây giờ nó về nó sống được. Con vịt con gì đó mình cũng chưa thấy rõ lắm, thấy không? Giờ vô trong mình coi nè. Hồi xưa cái hồ này đó, khi mà ở dưới có cát có dầu đó, nó ô nhiễm cho nên những cái con sinh vật không thể sống được. Thì sau khi khai thác lấy hết dầu cát lên rồi thì cái hồ vẫn giữ nguyên nước, không có đổ cát trở lại nữa như là trường hợp ở bên kia. Thì những sinh vật sống được người ta có trò kể đó thì quá trời luôn. Cái đó là ở trên thôi, khi tính ý là cá. Dạ, dạ. Rồi con gì nữa, con cá này, con rắn này.
đây trước kia là cái hồ thiên nhiên, nhưng mà có một điều là ở bên dưới nó có cát dầu đó. Thì sau khi người ta lấy hết cát dầu lên để khai thác rồi, thì giống như bên kia người ta sẽ lấp đất cát trở lại rồi trồng cây cối. Nhưng ở đây không đổ đất cát trở lại và giữ cái hồ thiên nhiên, chỉ có cái là lấy hết cát dầu lên thôi. Thì người ta mới thử thí nghiệm nuôi những sinh vật nó sống trở lại. Cá sống được, vịt sống được, chim chóc sống được. Trong khi trước kia thì khi mà có cát dầu đó, cái vùng nước nó bị ô nhiễm đi, cho nên không thể sống được. Quá hay. Cái oil sand là một trong những mỏ dầu lộ thiên, có nghĩa là mỏ dầu nó không nằm ở dưới lòng đất mà nằm ở trên cạn, nằm trên mặt đất. Thành ra cái mỏ dầu, những mỏ dầu như thế này á, là nó sẽ là trở thành những cái nơi mà vùng đất hoang dã, không có sinh vật, không có cây cối sống được. Thành ra ở cái hãng Suncorp họ đã khai thác tất cả những cái mỏ dầu trên cạn như thế này và phục hồi lại. Ví dụ như là đất hồi xưa lẫn với dầu, sinh vật không sống được, thì bây giờ lọc sạch tất cả những dầu lên, trả lại vùng đất cho nó đủ màu mỡ để cây cỏ sinh sống. Hồ nước hồi xưa có lẫn dầu, cá sống không được, vịt sống không được, chim không sống được, thì lọc tất cả những dầu đó lên để trả lại cái hồ nước giống như là thiên nhiên ở những nơi khác, để cho vịt, cho cá, cho tất cả mọi sinh vật có thể sống được. Nếu mà cái số trữ lượng dầu của Canada mà được khai thác và bán hết cho Mỹ đó, thì nước Mỹ có thể có đủ trữ lượng dầu xài trong hàng trăm năm, nhiều đến vậy. Đó, ở đây là cái khu vực đầu tiên hồi xưa đó là một cái hồ lớn, hồ nước. Nhưng mà người ta đâu có biết rằng ở dưới cái hồ nước đó là cát mà nó có thẩm dầu. Đây là một mỏ dầu rất lớn ở phía dưới. Thì khi khai thác người ta mới hút hết những cái cát dầu ở dưới lên, rồi mới lọc lại cách nào? Mình tưởng tượng như là cà phê vậy đó. Mình lọc ra để ra cái nước để uống. Thì cái cát dầu cũng vậy, cát dầu đó người ta phải làm cho nó nóng lên, rồi qua một cái quá trình lọc ra lấy dầu thì còn lại cái phế thải. Cái phế thải lại là đồ tốt. Cái phế thải lại là đồ tốt là tại vì cái cát mà sau khi lấy hết dầu thì nó lại tốt. Thì theo mình từ trước giờ quan niệm mình nói là cát đó, thì cát đâu có gì đâu hột cát. Nhưng không ai ngờ rằng trong cái hột cát lại có 70% đó là cát, còn lại 30% kia trong đó có nước, có chất bổ dưỡng, mà cái chất bổ dưỡng và nước đó có thể nuôi sống được thực vật. Cho nên người ta mới thí nghiệm ở đây. Đây là cái hồ là sau khi khai thác cát lên thì người ta mới đổ ngược lại cái phế thải, lại là cái cát tốt đó xuống đây. Người ta mới rải hột lên trồng trọt thì nó lên mầm, trồng cả lúa mì, lúa mạch được, trồng cỏ, trồng cây được hết. Thì bây giờ nhờ như vậy người ta mới khôi phục lại được cái thiên nhiên bằng cách là thứ nhất làm sao đi dụ thú vật về, động vật trở về. Người ta lấy mấy cái cây bự đó, giống như cây bự của đó, thì thay vì cái cây bình thường lật ngược lại, ấp cái cây, trồng cái cây xuống, đưa cái rễ lên trên, ta thực sự lợi dụng cái rễ, cái tàn nó bự đó để cho chim chóc về làm tổ trong đó. Hay quá. Thành ra bây giờ ở đây có nai nè, ngay cả cái loài ẩn ương mà gần như diệt chủng của Edmonton là tại vì cái dầu cát, cái dơ bẩn của thiên nhiên nó sống không nổi, mà bây giờ đem nuôi trở lại nó sống, nó phục hồi sống lại được. Coi như người ta đang tìm cách phục hồi cái loại mà ẩn ương khan hiếm, hiếm quý này của Edmonton. Các hướng đạo sinh đã đến đây, đã trồng hàng ngàn những cái cây nhỏ, và những cây đó đang mọc lên như là một cái sự hồi phục thiên nhiên ở tại cái vùng đất chết này. Mình thấy ngộ quá. Trong khi thiên nhiên những cái gì dơ bẩn thì người ta đang phục hồi lại và dùng cái dơ bẩn đó để phục vụ cho đời sống con người. Thì dùng cái phế thải của nó lại là làm tốt cho thiên nhiên. Trong khi có những người mình nói chung thôi, được hưởng cái lợi ích do cái xã hội đưa đến, thì qua cái lợi ích đó lại làm ô uế cái xã hội mình đang sống. Ô nhiễm, làm ô nhiễm. Ô nhiễm là đối với môi trường, tôi dùng chữ ô uế là tôi nói con người hưởng cái lợi tiện nghi của xã hội mà bây giờ lại đi làm ô uế cái xã hội mình đang sống. Hiểu vậy đó? Hiểu. Yeah. Nhưng một cái hay nữa là ở Canada
hiện nay đó thì được coi như là một trong những đất nước mà làm sạch thiên nhiên Đứng đầu thế giới. đứng đầu trên thế giới. Dạ. Mà đến đây rồi mới thấy, mà mình nghe cái mùi, mình nghe cái mùi dầu, nó không phải dầu xăng, không phải dầu lửa, cái mùi giống như là hơi có gần nghiêng qua dầu nhớt, hoặc đến mấy cái chỗ sửa xe đó, cái dầu cặn đó, thì hay cái chỗ là mình, nếu thật sự mà nói đầu tiên đó, làm sao bây giờ mình thấy được mà mình tin tưởng được, cát đất mà đâu phải nằm ở ngay trên mặt, nó nằm có chỗ có trên mặt luôn, có chỗ nằm là ví dụ cái hồ nước đi, mình nhớ đó hồ nước, tại vì cái lượng cát là có dầu, cái tỷ trọng nó nặng quá nó nhiều. Ví dụ nước á, tỷ trọng là 1, cái cát dầu này nó tỷ trọng nó hơn 1 thì nó nằm ở bên dưới. Thành ra ở trên là hồ nước, ở trên là nước, nhưng mà dầu nằm dưới, khai thác lấy dầu lên, quá tuyệt vời. Mình đi coi như là cái dơ bẩn đó Ừ. thì mình đem ra mình xài mình bán. Ừ. Còn cái mà mình lọc sạch lại đó mình đổ ra ngoài lại thì cho đất, cho cây nó lên, rồi chim chóc tới được tới. Lấy đồ dơ để xài, đồ phế thải phục hồi thiên nhiên. Hay quá. Hôm nay thì Việt Thảo Vân Sơn cùng với anh em đến thăm một cái xưởng lọc dầu ở tại Edmonton. Cái cơ xưởng này đã có từ năm 1948, là những ngày đầu tiên lấy dầu thô từ lòng đất lên, đến nay đã được 63 năm và đang tiếp tục khai thác dầu ở đây. Với hơn 800 triệu barrel, tức là cái thùng dầu phi đó, dầu thô đã được lấy lên, và theo dự đoán là có 1,3 tỷ thùng dầu sẽ được khai thác ở tại bao dầu này. Có anh Hùng đi theo nè, anh Hùng là của Downtown Auto, có Pete là manager của company này. Ở đây là Ron và đây là Lisa là manager của company, tổng công ty đó. Và hôm nay xuống đây để hướng dẫn anh em đi. Còn tôi là chủ công ty Vân Sơn. Ok, we go. Here we go. Okay. Đi ở ngoài biển á, thấy cái dàn khoan dầu ngoài biển á, nó bự sự, nó cồng kềnh rồi để mà hút dầu lên. Còn đây nhìn thấy vẹt rồi thấy không? Nè, nhìn thấy nè, ở giữa là cái ống trắng, hai bên là hai cái ống đen. Ở giữa cái ống trắng này á là nó hút cái khí đốt tự nhiên lên. Còn hai ống đen này á là nó hút cái dầu thô. Không, dẫn về nhà máy, nó đặt thẳng xuống dưới dầu hút lên rồi xong, chứ đâu phải cồng kềnh giống như ở ngoài biển vậy. Dẫn hoài chứ sao. Thật ra đúng sao đúng, cái này thì dẫn cái khí đốt nè, natural gas, hai bên là dầu thô là đúng, nhưng mà đâu có phải thọc xuống giếng dầu hút lên, chứ thọc dưới đất nè. Ở đây cái túi dầu đó nó lớn đến độ là chiều dài không đó là khoảng 58 cây số, chiều rộng nó là gần 6 cây số. Nó đã khoan hàng ngàn cái chỗ khoan rồi, thì có những chỗ nó có nhiều, có chỗ ít, nhưng mà hiện giờ đó nó có là 450 cái chỗ lấy dầu lên. Rồi từ 450 chỗ đó nó mới truyền ống về đây. Tức là tất cả khí đốt nó truyền dồn chung một cái ống này, và dầu thô nó dồn chung vào hai cái ống này, chứ đâu phải thọc cái ống xuống bơm lên đâu. Chứ không phải đơn giản vậy hả? Tưởng dễ quá chứ. Một cái túi dầu ở trong đó, cái nguyên tắc lấy dầu là đầu tiên là đưa lượng nước mặn xuống, vì cái lượng nước mặn nó có cái tỷ trọng nặng hơn là dầu, để cho cái dầu nó nổi lên trên, rồi dùng khí carbonic nén xuống để cho cái lượng dầu nó nằm ở khúc giữa, và từ đó chúng ta đưa đồ xuống để mà hút cái lượng dầu lên. Và như vậy thì khi hút dầu lên rồi, cái lượng nước mà nó theo dầu đi lên đó được đưa trở lại lòng đất, và cho đến sau khi mình hút hết dầu trong lòng đất thì ở đó là một cái tưới nước mặn để cho giữ đất được an toàn.
nhiều người sẽ thắc mắc một điều, bây giờ cái gas tức là cái khí đốt thiên nhiên và cái dầu thô làm sao tách ra được? Bây giờ cái khí đốt thiên nhiên thì nó bay mà, cái kia là cái loại mà thể lỏng, thì nó dùng cái phương pháp là ép cái khí, cái dầu, cái nước chung với nhau hết để nó đưa vào. Khi đưa vào thình lình giảm liền cái áp suất của nó, thì lập tức cái khí nó bung ra, nó bay lên, lọc lấy cái đó đưa khí vào bên, và cái số dầu thô nước còn lại đưa qua một bên. Đây là cái hệ thống để làm được. Dầu thô là một trong những nguyên liệu cần thiết cho đời sống của con người hiện nay, rất cần thiết. Thì một cái câu hỏi đặt ra, dầu thô có từ đâu? Phải nói là từ hàng triệu, hàng tỷ năm về trước, lâu lắm rồi. Khi mà động vật và thực vật bị do sự thay đổi của vỏ trái đất, bị chôn vùi trong lòng đất, và do độ nóng của cái trái đất nung nấu, rồi cái sức ép rất mạnh của cả một cái quả địa cầu, của đất nó cứng nặng như thế này, cho nên tạo ra dầu hỏa. Thì có người nói rằng động vật đủ rồi, tại vì động vật nó có chất fat, có mỡ, nhưng mà thực vật đâu cần đâu. Nhưng thật sự ngay cả cây cối, tức là thực vật, vẫn cần thiết cho cái sự tạo thành dầu hỏa. Cái ống để mà đưa xuống dưới lòng đất tới cái chỗ có dầu để mình đưa dầu lên trên. Thì cái giếng đào dầu ở đây đó, cái chiều sâu xuống là khoảng 97 ống rồi, là ở nơi đó mới đụng được cái mực dầu. Thì chiều sâu đó là khoảng là gần 1 cây số. Đây là cái nơi có cái mực dầu sâu. Thì cái nơi đây dầu nó không có phun lên, mình phải dùng cái máy bơm lên. Thì đầu tiên cái drill, tức là cái mũi khoan dầu đó gắn ở đầu, bắt đầu nó khoan xuống lòng đất, khoan tới đâu bỏ ống theo tới đó. Khi bắt đầu đụng dầu rồi thì lúc đó mới đem ống lên, tại vì ở đây dầu không có phun, nó biết mực độ sâu. Đem ống lên rồi bắt đầu nó thay cái đầu khoan đó bằng cái máy bơm có cái cánh quạt siêu chung quanh có rất nhiều cánh quạt, thì bắt đầu đưa ngược trở lại. Phương pháp giống tương tự, đưa ngược xuống tới nơi đàng hoàng. Thì muốn cho cái mà máy bơm nó hoạt động là phải có cái hệ thống dây điện nó gắn như thế này. Dây điện nó luôn luôn cho nằm một bên, chứ không phải quấn theo cái ống được. Thì xuống tới nơi, lúc đó là cho hoạt động là cái máy motor nó chạy, đưa dầu lên, rồi mới chạy qua những cái ống đến những cái satellite, mới đưa về cái nhà máy để mà lọc dầu. Có một điều nữa là nếu trong trường hợp cái mực dầu mà nó cao quá, nó cạn chứ nó không phải sâu xuống dưới, thì khi khoan xuống đó mình có một cái an toàn, nó gọi là cái đầu khoan an toàn này. Thì khoan tới rồi đó, nó biết đụng dầu rồi, nó mới xách đào cái không chịu dầu nó bung lên. Rồi cũng dùng cái phương pháp tương tự là nó mở ra thì dầu tự động phun lên trên này chuyển đi thôi. Còn nếu mà trong trường hợp dầu không phun, nó phải đổi cái đầu an toàn này thành cái máy bơm. Cho nên cái phương pháp ở đây hiện giờ thì cái giàn khoan này do cái máy bơm bị hư, cho nên nó mới phải lấy lên, rút ống lên từ từ, cuối cùng rồi nó mới thay cái máy bơm mới, rồi lại đưa xuống trở lại để mà đưa dầu lên. Wonderful. Có thể nói lần đầu tiên Việt Thảo đến một cái nơi, cái nơi khoan dầu, lấy dầu, nhìn thấy tận mắt, nhìn thấy anh em làm việc rất cực khổ. How you done? Are you tired? No. Are you happy with this job? Yeah, right. Yeah. Good money. You know, you do a good job for everybody. I know. Bring oil to the society for everyone to use it. Yep. Hey, cool, man. Yep. Thank you so much. Hey, thank you. Yeah. Hey, thank you for your service. All right. Hey, thank you. You guys keep going working or you fire. No. All right. Thank you. Đây là cái loại mà dùng là bomba, thục quá, đem lên. Đây là một trong hai cái loại máy bơm
để đưa dầu thô từ ở dưới lòng đất lên trên những cái ống để truyền đến cái trạm chuyển tiếp để đưa về nhà máy sản xuất. Đây là cái loại dùng như là cái piston đó, cái để mà kéo hút như thế này. Thì cái con ngựa này đó, nó đưa cái ống xuống, nó kéo lên cứ như thế, mà dùng bằng motor để chạy nó. Đó là một cái loại để mà đưa lên. Mình chạy xe trên đường mình thấy có nhiều con ngựa nó đang xì, thấy không? Nó cổ rồi nó xưa, nó cũng giống dạng gì mà nó xét hết trơn rồi. Ở California đó, mà anh đi bờ biển, ví dụ như là Huntington Beach chẳng hạn á, thì thấy nó màu vàng. Màu vàng nhớ không? Cũng giống như là màu vàng. Em mới biết vấn đề này nữa. Thí dụ như miếng đất này của anh đi, mà bây giờ muốn đặt cái này ở đây, thì anh có được chia phần trăm của cái dầu này ở đây không? Cái dầu này là dầu của ai? Thành ra ở Canada đó, cái luật của nó đó, dầu khoáng sản là của chính phủ. Rồi. Anh mua nhà, miếng đất của anh là nằm ở phía trên mà thôi. Rồi những công ty mà họ đến để họ khai thác dầu đó, thì họ trả tiền cho chính phủ. Mỗi một thùng dầu vậy là họ trả bao nhiêu tiền? 5 đồng, 3 đồng, 10 đồng, thí dụ vậy. Còn cái họ đặt cái máy này ở đây, họ làm con đường đi vô, thì họ trả tiền cho người chủ đất. Cái người chủ đất chỉ được hưởng cái tiền driver vô đây và cái tiền ở đây mà thôi. Đúng rồi. Giống như nhà mình nó có cái sân, rồi người ta muốn có cái chỗ đậu xe không có, người ta vô đậu cho mình mướn cái chỗ đậu xe trả tiền, chỉ vậy thôi. Còn dầu dưới là của chính phủ, chứ không phải của mình. Không phải của mình. Vậy thì mình đừng cất nhà ở trên, mình xuống dưới mình cất cái dầu của mình, cất nhà trên dầu. Đây là cái bản đồ của cái túi dầu ở đây và cái điều hành của cái giếng dầu này. Chiều dài từ đây xuống tới dưới này là khoảng 58 cây số. Đây là cái chiều rộng từ gần 6 cây số, ở phía này nhỏ hơn, nhưng mà tính trung bình là khoảng gần 6 cây số. Thì hiện giờ mình đang ở đây là cái trung tâm để lọc dầu. Mình có là tất cả là khoảng 450 cái giếng dầu, tức là cái chỗ đã hút dầu lên được trên một cái túi dầu này. Thì mỗi một cái 16 cái giếng dầu đó nó có một chỗ gọi là satellite để đưa tất cả dầu và khí đốt về cái satellite đó. Rồi từ những cái satellite đó nó mới chuyển dầu và khí đốt về ngay cái trung tâm là hiện mình đang đứng ở đây, để phân khí ra, phân dầu ra, phân nước ra để đưa nước trở về lòng đất, đưa dầu thô lên để biến chế thành nhiên liệu và đưa khí đốt ra để cho mọi người dùng. Cái control room có mục đích nó giống như là trong cái trại gà đó, cái chỗ nuôi gà đó. Thực phẩm có đủ không đủ nó báo, gà chết, gà sống, như là báo hết. Cho nên ở đây cái nhiệt độ, cái áp suất, cái lưu lượng của dầu thô, của khí đốt vô ra như thế nào, cao thấp đều báo hết về cái khu vực này. Và ở đây sẽ kiểm soát bằng hệ thống computer. Cho nên vào một cái khu vực dầu hỏa chúng ta thấy không có người, giống như cái chỗ mà hoang vắng vậy, nhưng thực sự tất cả đều computerized bằng computer hết. Cái này là gì? Cái này là dầu đó, dầu thô. Từ dưới đất lên á. Con lấy sẵn cho. Trong khi mình vô cái chỗ sửa xe đó, cái mùi thơm giống như vậy. Nếm thử. Thử. Khi nếm thử đó, nó không có đắng, nó không có mặn, không có chát, không ngọt. Nó dịu lắm, nó dịu giống như mình nếm cái dầu lửa đó. Nó không có gì hết đó. Thử miếng á, ngon lắm. Thử chút xíu hả? Thử miếng ngon lắm, không làm như giống như cà phê là siro vậy á. Cái này là dầu thô lấy từ lòng đất lên nè. Đây là cái mẫu dầu thô đã lấy từ trong lòng đất, nó màu đen như thế này nè. Nhân sơn sao cho nó good thế. Nói chơi vui. Các em nhỏ khi thấy mà anh Việt Thảo á, hay chú Việt Thảo mà ném dầu này đừng ở nhà, đừng bắt chước nha. Không được. Dầu thô hay là gas, giống như mà xăng, nhớt, dầu không được uống. Tại vì nó độc hại cho cơ thể, nó không có tốt đâu. Cái này tại vì anh Việt Thảo nếm để thử cho biết cái mùi vị của nó như thế nào thôi. Không phải this is not food. You cannot drink, alright? Don't do it. Don't copy me. Alright, thank you. Đừng có bắt chước chú Việt Thảo giống như là chú Dân Sơn. Chú Dân Sơn ngu mới làm vậy thôi. Còn tụi con là đừng có bắt chước giống vậy.
Do cái độ an toàn mình không được đến gần những cái bồn chứa này. Ở đây chúng ta thấy có 4 cái bồn chứa nhỏ. Thì 2 cái bồn chứa bên trái là để chứa cái khí butane, còn 2 cái bồn chứa bên phải đó là chứa khí propane. Ngoài kia 3 bồn chứa thật lớn đó là để chứa cái dầu thô đã được chế biến xong, lọc sạn xong thì mới đưa vào chứa trong đó, để từ đó theo đường ống dẫn về Edmonton. We cannot go closer. No. Tại vì nó sợ trong người nhiệt độ nóng quá nó cháy. Người nào mà nóng tánh quá đó như anh Thảo này nè là không cho tới gần. Sơn được. Em được, em cool. Cõi âm mà. Về ai đâu. Cô hồn các đảng mà. Cái cục đỏ này á, nó gọi là con heo, the pig, the red pig. Cái kích thước của nó đó, nó lớn vừa đúng theo cái ống dầu lớn này. Và nó có những cái bánh như thế này. Nó bằng nhựa cứng, nhưng mà nặng dữ lắm. Khi bỏ trong ống đó, mỗi tuần bỏ một lần. Để chi? Nó theo cái ống dẫn dầu nó chạy, đặng nó clean, nó làm sạch trong cái ống. Bây giờ dầu nhớt mà, trong đó cặn được lắm thì nó dính, nó đóng, nó nghẹt. Mà cái ống này không phải nó chạy gần đâu nha. Nó chạy từ đây tới Edmonton. Yes. Rồi tới Edmonton nó mới lụm nó đem lại đây, trả ở đây, tuần bỏ một lần. Dạ. Cái này con heo nó đi du lịch là từ cái chỗ lọc dầu tới Edmonton luôn, chỗ lấy dầu luôn. Tự nhiên trong từng thông báo tự nhiên là kia đón chợ tiên con heo chạy phượt trap dần ra. Ôi da nặng quá. Nè, dễ sợ không? Quá trời bự. Khi đi tới đây rồi mình mới nhớ lại những lúc mà mình thấy ở trên biển có những cái giàn khoan dầu, rồi những cái con ngựa sắt, mình kêu ngựa sắt đó, nó cầm mổ này nó hút dầu. Mình nói bây giờ nó hút dầu đem chứa đâu? Thì ra là đó là những cái chỗ, những cái giàn khoan dầu, những cái giếng dầu hút đem dầu chứa vào những cái ống đưa vào những cái nơi satellite lớn hơn, rồi từ đó đưa vào những cái trung tâm lớn hơn để mà lọc dầu. Dạ, đưa vào những cái nhà máy như vậy. Dạ. Thì đây cũng chỉ là một cái nhà máy mà đang khai thác một cái túi dầu trong hàng ngàn cái túi dầu của cái tỉnh bang Alberta này. Dạ. Hiện nay thì có rất là nhiều cái nhà máy như vậy đang hoạt động. Chính vì vậy mà cái ngành dầu hỏa của tiểu bang này nó đang phát triển rất là mạnh. Và cũng chính vì vậy cái tiểu bang Alberta này là một trong những tỉnh bang mà không thiếu nợ bởi liên bang Canada. Dạ. Giàu nhất Canada. Dạ. Mình thấy là dầu thô từ trong lòng đất nè, khi được hút lên qua một cái giai đoạn mà chế biến như là của nhà máy này để trở thành dầu thô nguyên chất, từ đây được chuyển về Edmonton. Đây chỉ là cái giai đoạn khởi đầu mà thôi. Nó phải còn nhiều cái giai đoạn phức tạp khác nữa để đưa dầu thô trở thành nhiên liệu, nguyên liệu hay là những sản phẩm để phục vụ cho đời sống con người hàng ngày.